Thưa quý vị và các bạn, ngày 2 tháng 9, ít nhất 129 người đã thiệt mạng trong một vụ vượt ngục hàng loạt tại nhà tù lớn nhất của Cộng hòa Dân chủ Congo. Theo Bộ trưởng Nội vụ Cộng hòa Dân chủ Congo Jacquemin Sabani Luko Bihango, các tù nhân đã cố gắng trốn thoát hàng loạt khỏi nhà tù trung tâm Makala ở thủ đô Kinshasa vào khoảng 2 giờ sáng theo giờ địa phương ngày 2 tháng 9. Ông Bihango cho biết thêm số người chết tạm thời là 129 người. Bộ Nội vụ nước này đã ghi nhận thiệt hại lớn ở một số tòa nhà của nhà tù.